Đến giờ làm việc rồi. Có chuyện gì vậy? Mình cần kiểm tra thôi. Mọi thứ nhìn ổn cả mà. Phải kiểm tra cốp xe thôi. Nhìn ổn cả mà. Ôi không. Ồ, máy bay kìa. Phi công ơi, phi công giúp mình với. Xin chào bác phi công, giúp mình với, máy kéo của mình bị hư rồi. Đừng lo lắng, con sẽ dập tắt lửa mà. Xong rồi, xe cần cẩu của chú đã ổn rồi. Cảm ơn nhiều lắm.